Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món chè thưng. Thì chè thưng nấu cũng đơn giản chứ không có khó. Nhưng mà quan trọng mình nấu làm sao để cho cái hạt đậu phộng nó dẻo mềm nè. Đậu xanh á, nó nát vừa đủ ha. Khi ăn mình vẫn cảm nhận được cái vị bùi của đậu. Và món chè của mình nó sánh vừa, không có quá đặc, thiệt là ngon. Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món chè thưng với Diễm nha. Đậu phộng là phần mình đi nấu trước, thì ở đây Diễm có 120g đậu phộng. Mình nên lựa cái hạt đậu nó nhỏ vừa thôi ha, tại vì có loại đậu rất là to thì mình nấu cái chè nó lại không ngon. Diễm cho vào đậu 500ml nước ha, nước nhiệt độ phòng, và mình cho thêm 1/4 muỗng cà phê muối nở. Mình ngâm đậu nha. Cách nấu đầu tiên Diễm chia sẻ là mình sẽ nấu bằng cái nồi bình thường đó, vì vậy mình phải ngâm đậu ít nhất là từ 4 cho tới 8 tiếng. Đậu sau khi ngâm xong á, mình giữ luôn cái nước ngâm, rồi mình cho thêm 500ml nước vào, mình bắt lên bếp. Mình nấu ở cái lửa trung bình ha, từ 90 cho tới 120 phút. Tùy cái độ dẻo mềm mà mình muốn á, mình nên kiểm tra nha. Mình kiểm tra bằng cách là mình nên ăn thử luôn. Thì Diễm làm ở đây là Diễm bóp cho mình xem thôi, chứ thật ra mình phải ăn thử mình mới biết được cái độ mềm dẻo. Nhiều khi á, mình bóp tay như vậy thì nó cũng không có chính xác lắm. Đậu sau khi có độ mềm vừa ý rồi thì mình sẽ mình đổ ra và mình rửa lại bằng nước lạnh nha, để ở đây cho nó ráo. Bây giờ Diễm chia sẻ cách nấu đậu phộng bằng nồi áp suất điện. Thì nấu bằng nồi áp suất điện á, mình không có cần phải ngâm đậu. Mình cho 120g đậu trực tiếp vào nồi luôn. Sau đó mình cho vào 1 lít nước. Mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê muối và cũng cho thêm 1/4 muỗng cà phê muối nở luôn ha. Đậy nắp lại và khóa van á, mình sẽ dùng cái chức năng nấu đậu là pin nè, và nấu trong vòng 25 phút, high pressure và normal. Và sau khi mà nồi đã nấu xong thì mình để 15 phút nữa mình hãy mở nồi nha. Ở đây Diễm có 10g phổ tai thì mình sẽ rửa cho nó sạch nha, tại vì phổ tai này nhiều khi nó có cát luôn á. Sau khi mình thấy cái nước trong rồi á, thì mình cho nước và mình ngâm trong vòng khoảng 15 phút ha, cho cái phổ tai này nó nở mềm ra. Diễm chia sẻ cách làm bột khoai thì Diễm có 30g bột năng ha. Mình cho vào 30ml nước thật là sôi luôn ha, nước vừa sôi là mình lấy ra mình cho vô liền. Tại vì mình mà cho nước khoảng 70-80 độ C thì nó không có lấy trùng được. Nhìn ở đây mình thấy là bột nó đã chín trong, tại vì có bạn làm rồi nói với Diễm là cái cục bột nó không có kết dính lại được, là tại vì mình dùng nước là bị nguội đó. Đối với những loại tinh bột á, thì cái bột nó phải chín một phần như vậy nó mới kết dính được những cái bột khô. Mình dùng tay á, mình bóp lại ha, cho tới khi mình thấy nó dẻo và nó dính như vậy thì mình cho thêm bột khô vào. Diễm cho vào 15g bột năng nữa ha, thì Diễm thấy rất là vừa. Rồi bây giờ mình sẽ nhồi cho nó thành một cái khối dẻo. Thì đầu tiên có thể nó sẽ hơi bị khô á, nhưng mà mình khoan hãy cho nước nha. Mình cứ nhồi cho tới khi mình thấy nó kết dính lại một khối như vậy. Tại cái bột này mình càng bóp nó sẽ càng mềm. Đó, cái này Diễm nhồi nó mịn và nó mềm dẻo như vậy. Bột nhồi đạt đó là mình không cần phải dùng bột áo luôn ha, nó không có bị dính. Và bây giờ mình sẽ cán ra cho nó mỏng á, và mình cắt ra thành sợi. Khi cắt ra rồi thì mình nên để nó xen kẽ với nhau, mình đừng có để cho nó gần nhau quá thì nó sẽ bị dính. Mình không cần phải dùng bột áo. Bắt một cái nồi lên bếp, Diễm cho vào 100g đậu xanh đã vo rửa cho sạch. Sau đó Diễm cho vào 1 muỗng cà phê muối, giúp cho cái chè của mình nó sẽ đậm đà, nó ngon. 400ml nước, và mình nấu cho cái phần đậu này nó sôi lên nha. Khi mà đậu sôi á, thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình. Và lúc này á, nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho thật là sạch. Và mình không đậy nắp ha, mình nấu ở cái lửa trung bình này từ 8 cho tới 10 phút, cho tới khi mà mình thấy lượng nước nó cạn á, còn xăm xắp khoảng mặt đầu á là được. Đó, như vậy thì bây giờ á, Diễm lấy nắp á, Diễm đậy lại và Diễm nấu thêm 15 phút nữa. Mình nấu vừa đủ thôi ha, nấu lâu quá thì cái hạt đậu của mình nó nát hết cũng không có ngon. Phổ tai sau khi mà mình ngâm mình thấy nó nở ra hết rồi thì mình kiểm tra ha. Nếu mà mình thấy nó có một cái độ nhớt thì mình cứ xả nước lạnh á, và mình rửa lại cho thật là sạch luôn, tới khi nào mà mình thấy nó khô ráo, nó không còn nhớt nữa. Và mình dùng kéo mình cắt ra thành những cái đoạn nhỏ nha.
Đậu xanh sau khi mà mình nấu thêm 15 phút á, mình kiểm tra mình thấy nó đã chín mềm. Như vậy thì Diễm thấy rất là vừa nè. Thì bây giờ mình sẽ cho vào 600ml nước. Và nước cốt dừa thì Diễm dùng coconut milk ha, Diễm dùng một lon là 400ml. Mình sẽ bật cái lửa lên cho nó lớn á, để cho cái phần nước này nó sôi lên. Mình dùng muỗng á, mình đảo đều tránh cho đậu xanh ở bên dưới nó bị dính. Rồi mình cho đậu phộng đã nấu mềm vào luôn. Mình đợi cho cái phần nước này nó sôi lên ha. Khuấy cho thật là đều. Đó, đậu xanh nó vẫn còn như vậy, mình đừng có tán ra cho nó nhuyễn thì nó lại không có ngon ha. Khi mà nước nó sôi lên trở lại thì Diễm cho cái phần bột năng vào. Thì nếu mà mình không muốn làm thì mình dùng 50g bột khoai cũng được ha. Khuấy lên cho đều tránh cho bột năng nó bị dính á, và Diễm cho vào 25g bột bán kim, mình rải đều ra và mình cũng dùng muỗng á, mình khuấy nhẹ tay cho bột bán kim nó cũng tan đều. Mình để ở cái lửa trung bình nha, khoảng thêm từ 2 tới 3 phút nữa cho cái bột bán kim và cái bột năng nó chín á, rồi mình mới nêm đường. Thì đường á, Diễm cho ở đây là 230g ha, tùy mình thích ăn ngọt hay ăn nhạt thì mình có thể điều chỉnh. Mình khuấy cho đường tan. Khi mà mình thấy cái bột năng nó nổi lên trên mặt chè là cái bột năng nó đã chín. Diễm sẽ cho thêm vào 1 muỗng cà phê đường vani, còn nếu mà mình không có thì mình cho thêm chất vani cũng được. Khuấy đều lên và mình đợi cho cái phần chè này nó sôi trở lại, rồi mình cho cái phổ tai đã ngâm. Cho phổ tai vào á, thì mình cũng khuấy đều, rồi mình cho thêm lá dứa nha, có tí xíu lá dứa và mình cho lúc sau như vậy thì rất là thơm. Đó, mình rửa sạch và mình cột lại. Đợi thêm khoảng 30 giây nữa là mình đã xong món chè thưng rồi. Chè thưng á, Diễm thấy mình ăn nóng cũng ngon mà ăn nguội cũng ngon. Chè đạt là như mình thấy cái hạt đậu xanh nó vẫn còn, nhưng mà chè nó vẫn có độ sánh ha. Ăn trúng cái hộp đậu xanh nó bùi bùi nè, hạt đậu nó dẻo nó mềm, ngon lắm luôn. Nếu mà mình thích á, mình có thể cho thêm hạt sen hoặc là táo đỏ vào cũng ngon nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những chén chè thưng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.